tiếp tục bắt các bạn nhé. Mình vừa đi lấy cái vợt. Cá thì đang quăng ở đầu kia, cứ bắt vào. Cứ bắt tiếp ở đây. Ôi trời. Sập. Mình đi một tí mà cá xuống cái này này. Một cái con. Cá nhấp nhích chân. Đây mấy con quá, quậy trên kia nhiều lắm. Đây con gì? Còn cá lóc mà nó chạy các bạn này. Bắt mãi mới được nó.
con này các bạn nhé, phật kìa, phật cái bùn. Đấy. Em này quá tuyệt vời. Cứ lọc các bạn, xảy một con rồi. Chủ quan quá. Nó đông này. Vài em cá lóc rồi.
cà rô này,